Mình đã tô màu xong màu xanh nước biển rồi. Bây giờ mình sẽ lấy màu xanh nước biển đậm nhé. Đây, các bạn nhìn tô cái lông của nó này. Như vậy là mình đã tô xong màu xanh nước biển. À, còn thiếu cái tay nữa, mình tô nốt cái tay bên này. Bây giờ mình sẽ tô bàn tay và bàn chân của con sóc nhé. Nó sẽ có màu kem này. Mình nhìn tô bàn tay này. Đó. Tay này đang nắm bông hoa này các bạn. Mình còn thiếu một chút màu xanh ở đây, mình sẽ tô nốt. Rồi. Theo là mình sẽ tô bông hoa nhé, nhị bông hoa màu vàng. Cánh bông hoa màu đỏ này rất là đẹp. Rồi, thì tô nốt cái lá rất là xong nhé. Xong rồi các bạn ơi, như vậy là mình đã tô xong con nhím rồi. Bây giờ mình sẽ sang video tiếp theo nhé. Hẹn các bạn vào video tiếp theo.